Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Ali, khung cảnh trước mắt khiến ai nhìn thấy cũng không khỏi lo lắng. Vừa bước vào trong, anh đã thấy Ali nằm bệt dưới nền nhà. Gương mặt Ali hiện rõ vẻ mệt mỏi. Cơ thể anh dường như không còn nhiều sức lực, nhưng xung quanh vẫn là công việc còn dang dở. Ali chậm rãi nói, hôm qua tôi đã quay lại gặp bác sĩ. Tôi không khỏe. Người vẫn còn mệt lắm. Nhưng chỗ này cũng cần phải được sửa chữa. Bây giờ tôi đang tìm cách tạo một lối đi trong bếp để có thể đổ vữa vào căn phòng. Dù sức khỏe chưa hồi phục, Ali vẫn không thể cho phép mình nghỉ ngơi hoàn toàn. Nhìn tình hình ấy, bà Hilda nói, đóng cửa lại rồi gỡ cánh cửa ra. Chúng ta phải tháo cánh cửa này xuống vì nó rất vướng. Sau đó chỉ cần đưa cát và xi măng vào rồi trám nền là được. Ali cố gắng đứng dậy rồi nói, bà phụ cháu tháo cánh cửa nhé. Phải kéo nó lên. Cẩn thận đấy. Cháu phải đi lấy cát để trộn vữa. Nhưng cháu thật sự không khỏe. Cuối cùng, họ cũng tháo được cánh cửa và tạo ra một lối đi rộng hơn. Sau đó, Ali cùng bà Hilda bắt đầu chuyển cát và xi măng vào trong nhà. Từng xẻng cát được xúc lên. Từng bao vật liệu được đưa qua cửa. Hai người phối hợp với nhau, dù động tác của Ali đã chậm hơn bình thường rất nhiều. Trong lúc ấy, Parisa hỏi, mọi người đã trộn vữa xong chưa? Ali đáp, chúng tôi sẽ trộn vữa ngay trong nhà. Tôi cần một chiếc xe đẩy. Đổ cát xuống cạnh cửa. Parisa, cô giúp bà một tay nhé. Nhưng Parisa nói, xin lỗi, tôi đang không khỏe. Nếu khỏe thì tôi đã giúp rồi. Ali nghe vậy, giọng bắt đầu nặng hơn. Cô phải hiểu hoàn cảnh của tôi. Làm ơn giúp bà một tay. Cô chưa bao giờ giúp tôi cả. Parisa vẫn đáp, tôi không khỏe. Tôi không cần phải làm việc đó. Câu trả lời khiến Ali càng mệt mỏi. Ali nói, vậy cô không cần làm nữa. Căn phòng này cũng gần xong rồi. Parisa nói, căn phòng này thì ổn rồi. Tôi chỉ đang ghen tị với bà thôi. Phòng của tôi cũng phải được sửa. Anh cứ khăng khăng không chịu làm. Chúng ta đã sống ở đây một thời gian rồi. Ali lúc này không còn đủ sức để tranh luận. Anh chỉ nhìn phần vữa rồi nói, đứng dậy đi. Tôi phải tưới nước lên lớp vữa. Chỗ này cần thêm nước. Parisa đáp, tôi muốn ngồi ở đây. Ali bắt đầu mất kiên nhẫn. Parisa, đừng gây sự nữa. Sau đó, anh quay sang bà Hilda. Bà không cần đổ thêm nước đâu. Bà nên đeo găng tay vào. Bà Hilda lắc đầu. Không cần đâu. Cảm ơn con. Đôi tay bà đã quen với những công việc nặng nhọc. Dù xi măng có thể làm ra tay khô và đau, bà vẫn tiếp tục làm mà không than phiền. Ali kiểm tra phần nền rồi nói, chờ một chút. Bà ơi, cháu cần thêm một ít xi măng. Cháu phải đổ thêm vữa vào đây. Bà Hilda đáp, con cứ làm việc trong nhà đi. Bà sẽ dùng xe đẩy đưa cát và xi măng vào. Ali nhìn bà, vừa biết ơn vừa áy náy. Vâng, bà thật sự rất chăm chỉ. Cháu phải noi gương bà. Nhìn bà Hilda. Dù Ali đang mệt, vẫn cố gắng dùng bay san từng lớp vữa. Anh quay sang Parisa rồi nói, Parisa, tôi đang không khỏe. Đừng làm phiền tôi nữa. Tôi sẽ sửa căn phòng này trước. Nếu lát nữa thấy khỏe hơn, tôi sẽ sửa nốt phòng còn lại. Cô đừng nói mãi nữa. Nhưng Parisa vẫn buồn bã đáp, anh không quan tâm đến tôi. Khi tôi cần giúp đỡ, tôi muốn được nhờ anh. Nhưng anh chỉ muốn tôi chăm sóc cho anh. Trong hoàn cảnh hiện tại, cả hai đều chỉ nhìn thấy sự vất vả của chính mình. Ali nói, cô cũng phải hiểu hoàn cảnh của tôi. Parisa, ra ngoài nào. Parisa nói, tôi phải chuẩn bị bữa trưa. Anh nhớ sửa lại phần cạnh cửa đi. Ali lại cúi xuống kiểm tra nền. Tôi đang làm chỗ này hơi dốc xuống. Phải dùng cát mịn ở cạnh cửa. Parisa, đừng làm ảnh hưởng đến công việc của tôi. Hãy để tôi chát vữa cho đúng cách. Cô có giúp tôi không? Parisa trả lời ngắn gọn, không. Bà Hilda không muốn cuộc tranh cãi tiếp tục nên nói, Parisa, con để ý thức ăn trong bếp nhé. Bà sẽ đi đổ nước vào bồn. Sau đó, mỗi người lại quay về với công việc của mình. Còn Ali vẫn ngồi giữa căn phòng, chậm rãi chát từng lớp vữa lên phần nền còn dang dở.
Hôm nay, anh không khỏe. Cơ thể mệt mỏi. Tinh thần cũng chịu quá nhiều áp lực. Nhưng Ali vẫn cố hoàn thành công việc, bởi nếu dừng lại, việc sinh hoạt của mọi người càng thêm bất tiện. Trong căn nhà ấy, ai cũng có lý do để cảm thấy mệt mỏi. Ali muốn được thấu hiểu vì anh đang vừa bệnh vừa sửa nhà. Parisa muốn được quan tâm. Còn bà Hilda vẫn đứng giữa, âm thầm làm phần việc nặng nhất mà không đòi hỏi bất cứ điều gì. Có lẽ một mái nhà, thứ cần nhất là sự cảm thông để hàn gắn những khoảng cách giữa những người đang sống bên trong. Bởi những tổn thương và hiểu lầm giữa Ali với Parisa lại không dễ dàng được san phẳng. Sau khi phụ Ali sửa lại nền căn phòng, bà Hilda không nghỉ ngơi lâu. Bà tranh thủ bước ra ngoài sân để tưới nước cho khu vườn. Dưới bàn tay chăm sóc đều đặn của bà, khu vườn nhà Ali vẫn xanh tốt từng ngày. Những luống rau được tưới cẩn thận. Cây nho tiếp tục vươn dài. Các loại cây trong vườn cũng dần thích nghi với thời tiết nóng bức và nguồn nước không ổn định ở nơi này. Đối với bà Hilda, khu vườn không chỉ cung cấp rau củ cho những bữa ăn trong gia đình. Đó còn là thành quả của rất nhiều ngày bà âm thầm tưới nước, nhổ cỏ và chăm sóc từng gốc cây. Nhưng hôm nay, khi bước đến gần một góc vườn, bà phát hiện cây hoa hướng dương đã bị gãy. Cây từng đứng thẳng dưới nắng giờ đã nghiêng xuống đất. Có thể nó bị gió làm đổ. Cũng có thể trong lúc mọi người làm việc ngoài sân, ai đó đã vô tình va phải. Bà Hilda nhìn cây hoa với vẻ tiếc nuối. Bởi mỗi mầm cây trong khu vườn đều được bà chăm sóc bằng rất nhiều sự kiên nhẫn. Ở bên trong nhà, Ali đã thấm mệt sau nhiều giờ trộn vữa và sửa nền. Anh nói, chúng tôi mệt rồi. Tôi cũng đói bụng. Bà ơi, ngoài trời nóng lắm. Bà vào nghỉ một lát đi. Ali hiểu bà Hilda đã làm việc từ sáng đến giờ. Dù tuổi đã cao, bà vẫn gần như không ngừng tay. Parisa nghe vậy chỉ nói, hãy kiên nhẫn thêm một chút. Có lẽ bữa trưa vẫn chưa xong. Ali ngồi xuống nghỉ, rồi nói, tôi cảm thấy khá hơn trước một chút. Lát nữa chúng ta phải ăn trưa ở căn phòng bên cạnh. Rửa bát ở đây có nguy hiểm không? Nhà bếp lúc này vẫn còn rất bừa bộn. Bà Hilda bước vào nhìn quanh rồi nói, có đấy, nhà bếp bẩn quá. Nếu hôm nay vẫn còn thời gian, chúng ta nên dọn rửa lại nhà bếp. Bà hiểu sau khi sửa chữa, bụi bẩn sẽ bám vào mọi thứ. Ali nhìn Parisa rồi nói, nấu một bữa thật ngon nhé. Parisa lập tức đáp, anh lại đây tự nấu đi. Ali nói, cô là đầu bếp mà. Parisa không chịu nhường, vậy anh lại đây học nấu đi. Khi cơ thể mệt mỏi, ngay cả một lời nói bình thường cũng rất dễ trở thành nguyên nhân của sự khó chịu. Bà Hilda không muốn hai người tiếp tục lời qua tiếng lại. Bà vừa nấu ăn, vừa quan sát, vừa nói, bà cần thêm dầu ăn. Nhưng đừng đổ quá nhiều dầu. Không nên đặt chiếc chảo lên bàn. Cho khoai tây vào đi. Bà vẫn luôn như thế. Dù vừa làm việc ngoài sân, khi vào đến bếp bà lại tiếp tục để ý từng việc. Nhờ có bà Hilda, công việc chuẩn bị bữa trưa dần trở nên trật tự hơn. Một lúc sau, món ăn cũng được hoàn thành. Mọi người cùng nhau ngồi xuống dùng bữa trưa. Chỉ còn một bữa ăn giản dị giữa những người đã cùng làm việc suốt cả buổi sáng. Sau nhiều giờ lao động, món ăn dù đơn giản cũng trở nên ngon miệng hơn. Nhưng sau khi ăn trưa xong, bà Hilda lại bước ra ngoài. Bà mang những tấm thảm cần làm sạch ra sân rồi bắt đầu giặt. Những tấm thảm khi thấm nước trở nên rất nặng. Bà phải chà từng phần, xả nước rồi vắt hết sức mới có thể làm sạch. Trong lúc làm việc, bà nói, bà đã giặt gối xong rồi. Ngoài những tấm thảm, bà còn giặt cả vỏ gối và ruột gối trong nhà. Parisa nhìn số bát đĩa còn lại rồi nói, vẫn còn một ít bát đĩa. Cháu sẽ giúp bà giặt thảm. Tuy nhiên, bà Hilda lắc đầu, không cần đâu. Nước sắp hết rồi. Sau đó, bà Hilda quay trở vào nhà. Bà mang những chiếc vỏ gối vừa giặt khô ra, rồi bắt đầu cho phần ruột gối vào lại bên trong. Công việc tưởng như đơn giản nhưng cũng cần sự cẩn thận. Phần ruột phải được dàn đều để chiếc gối không bị vón lại một phía. Ali nhìn bà vẫn đang làm việc rồi hỏi, bà ơi,
Bà có cần con giúp không? Bà Hilda nhẹ nhàng đáp. Không cần đâu. Con nghỉ ngơi đi. Bà biết Ali vẫn chưa khỏe. Anh đã cố gắng quá nhiều trong ngày hôm nay. Nếu tiếp tục làm việc, cơn đau đầu và sự mệt mỏi có thể trở nên nghiêm trọng hơn. Ali nói, con đau đầu quá. Parisa, mang kim chỉ lại cho bà. Có lẽ một vài vỏ gối đã bị rách và cần được khâu lại. Bà Hilda vẫn muốn sửa chúng trước khi sử dụng. Trong căn nhà ấy, không có món đồ nào dễ dàng bị vứt bỏ. Hôm nay, Ali đã mệt đến mức nằm xuống nền nhà. Bà Hilda cũng làm việc không ngừng từ trong phòng, ngoài sân cho đến khu vườn và chỗ giặt thảm. Mỗi người đều có sự mệt mỏi riêng. Đôi khi họ chưa thật sự hiểu được cảm giác của nhau. Nhưng cuối cùng, công việc trong căn nhà ấy vẫn được hoàn thành nhờ những bàn tay cùng góp sức. Đó chính là cách cuộc sống của gia đình Ali tiếp tục. Không phải bằng những điều lớn lao, mà bằng từng công việc nhỏ được âm thầm hoàn thành, ngay cả khi tất cả đều đã rất mệt. Bỗng nhiên, khi mọi người còn đang trong căn nhà, bên ngoài lại vang lên tiếng gõ cửa. Parisa vừa định đứng dậy thì Ali lập tức ngăn lại. Cô ngồi xuống đi. Cô chỉ khiến mọi chuyện thêm rắc rối thôi. Để tôi ra mở cửa. Sau những chuyện xảy ra với Murad, Ali không còn muốn Parisa tùy tiện mở cửa cho bất kỳ ai. Anh bước đến, mở hé cánh cổng rồi hỏi. Ai đang đứng ngoài đó? Một người đàn ông lạ mặt xuất hiện. Ông ta lễ phép hỏi. Xin lỗi, đây có phải nhà của Ali không? Ali đáp. Vâng. Người đàn ông nói tiếp. Có người cho tôi địa chỉ này và bảo tôi đến hỏi mua mảnh đất. Nghe đến đó, Ali lập tức quay sang Parisa. Cô có biết chuyện này không? Parisa không hề phủ nhận. Có, cứ để ông ấy vào đi. Ali lập tức nói. Chúng tôi không bán đất. Ali nhìn người đàn ông rồi nói rõ. Thưa ông, xin ông ra ngoài. Chúng tôi không bán đất. Nhưng Parisa vẫn cố gắng thuyết phục. Cứ để ông ấy vào. Tôi đã tìm được một người mua rất tốt cho mảnh đất này. Cô bước ra ngoài, chỉ tay về phía khu đất rồi giải thích. Mảnh đất kéo dài từ chân tường nhà hàng xóm đến sát khu vườn. Diện tích của chúng tôi là như vậy. Người đàn ông nhìn quanh rồi hỏi. Tôi muốn mua mảnh đất này. Giá bao nhiêu? Sau đó, anh tức giận hỏi Parisa. Tại sao cô không hỏi ý kiến tôi trước? Parisa chỉ đáp. Hãy bán mảnh đất đi. Ali quay sang người mua. Ai đã bảo ông đến đây? Người đàn ông trả lời. Một người phụ nữ đã gọi cho tôi. Không cần nói rõ, mọi người cũng hiểu người phụ nữ đó chính là Parisa. Ali lập tức ngắt lời. Tôi là người đứng tên sở hữu mảnh đất. Tôi sẽ không bán nó cho bất kỳ ai. Người phụ nữ này không có quyền quyết định. Parisa phản đối. Tôi cũng có phần trong mảnh đất này. Người đàn ông bắt đầu mất kiên nhẫn. Tôi đã đi một quãng đường rất xa để đến đây. Tôi không có nhiều thời gian. Ali vẫn giữ thái độ kiên quyết. Giấy tờ sở hữu mảnh đất đứng tên tôi. Tôi sẽ không bán. Xin đừng làm phiền tôi nữa. Rồi anh quay sang Parisa. Mảnh đất nào là của cô? Parisa vẫn không chịu nhượng bộ. Tôi đã tìm được người mua rồi. Tại sao lại không bán? Ali nói. Không ai bán đất cả. Đây là tài sản của tôi và bà tôi. Mảnh đất này sẽ không bao giờ được bán. Người đàn ông lại hỏi Parisa. Cô có thật sự muốn bán không? Giá cuối cùng là bao nhiêu? Hãy gọi lại cho tôi sau. Parisa nói. Tôi phải là người quyết định. Nhưng Ali lập tức nói. Tôi sẽ không để cô ấy làm như vậy. Ông có thể rời khỏi đây. Đừng ép tôi phải dùng cách khác. Người đàn ông hiểu rằng giữa Ali và Parisa đang có mâu thuẫn lớn. Ông ta nói. Hai người nên tự nói chuyện với nhau. Tôi sẽ không dùng bất kỳ thủ đoạn trái pháp luật nào. Nếu anh muốn bán, tôi sẽ mua. Ali đáp. Parisa không có giấy tờ chứng minh quyền sở hữu. Tôi sẽ lưu số điện thoại của ông, nhưng tôi sẽ không bán mảnh đất. Xin ông hãy đi đi. Tôi không bán bây giờ và cũng không có ý định bán trong tương lai. Người đàn ông đành nói. Được rồi, tôi sẽ chờ cuộc gọi của anh. Khi nào muốn bán thì hãy liên hệ với tôi. Chúc may mắn. Sau đó, ông ta quay người rời khỏi căn nhà. Cánh cổng vừa khép lại, Ali lập tức quay sang Parisa. Cô lại đây. Cô không có quyền tự ý bán đất khi chưa được phép. Tôi đã phải chịu rất nhiều vất vả mới có được nơi này. Tôi sẽ không để ai dễ dàng bán nó đi. Parisa tức giận nói. Đừng chạm vào tôi. Mảnh đất phải được bán. Người mua đã chuẩn bị sẵn tiền mặt. Bán ngay đi. Ali kiên quyết.
Không, tôi sẽ không bán. Cô im lặng và vào trong nhà đi. Tôi đã chịu quá nhiều khổ sở. Cô không được tự ý gọi người mua đến khi chưa hỏi tôi. Parisa lạnh lùng nói. Được rồi, vậy anh cứ tiếp tục xây nhà đi. Ali đáp. Cô không có bất kỳ giấy tờ nào chứng minh quyền sở hữu. Ít nhất cô cũng phải tôn trọng bà. Nhưng Parisa nói. Chuyện đó không liên quan đến anh. Ali đã gần như kiệt sức. Thật phiền phức. Đây là lần cuối cùng cô tự ý làm chuyện như vậy. Đừng làm mất thời gian của người khác. Hãy để họ đi mua một mảnh đất khác. Tôi sẽ xây nhà ở đây. Parisa tiếp tục thúc ép. Im lặng đi. Anh cứ đi xây nhà đi. Làm nhanh lên. Ali thở dài. Tôi đang chờ vay vốn. Có thể phải mất rất lâu mới xây xong căn nhà. Vì vậy, đừng gây thêm áp lực cho tôi. Parisa vẫn không thay đổi suy nghĩ. Người mua đã có tiền mặt. Chúng ta bán nơi này rồi mua một mảnh đất khác. Ali nhìn ra khu vườn và khoảng sân mình đã bỏ biết bao công sức sửa chữa rồi nói. Mảnh đất này rất rộng. Ở đây có điện, nước và khí đốt đầy đủ. Tôi sẽ không dễ dàng từ bỏ nó. Cô đừng tiếp tục gây rắc rối nữa. Bà Yuda lúc này mới lên tiếng. Cứ xây nhà ở đây đi. Hãy sống yên ổn tại đây. Nơi này là tốt nhất rồi. Nhưng Parisa lại nói. Cháu không sống ở đây. Cháu sẽ rời đi. Ali mất bình tĩnh. Được rồi, cô cứ đi đi. Chúng ta chấm dứt ở đây. Đừng dùng chuyện rời đi để đe dọa tôi nữa. Parisa đáp. Anh im lặng đi. Ali nói trong mệt mỏi. Đổ nước vào máy điều hòa đi. Tôi đau đầu quá. Trời cũng rất nóng. Hôm nay tôi phải vào thành phố. Tôi cần đến bệnh viện nói chuyện với bác sĩ. Tôi còn phải đi cắt tóc. Parisa hỏi. Tại sao anh phải đi? Ali đáp. Tôi phải gặp bác sĩ. Đúng lúc ấy, Ali nhìn thấy dấu chân Parisa bước lên phần nền vừa chát vữa. Anh lập tức nói. Tại sao cô lại dẫm lên lớp vữa? Parisa đáp. Tôi buộc phải đi qua đây. Ali bực bội nói. Cô chỉ đang ghen tị thôi. Đừng dẫm lên đó nữa. Tôi phải đi khám bác sĩ. Trước khi rời khỏi nhà, Ali còn dặn bà Yuda trông coi mọi thứ giúp mình. Bà Yuda nói bà sẽ thu dọn lại dụng cụ, cất những món đồ vào nơi sạch sẽ để chúng không bị hỏng. Sau đó, Ali chuẩn bị rời đi. Nhưng những bất đồng trong căn nhà vẫn còn nguyên. Ali muốn giữ mảnh đất vì đó là thành quả của nhiều năm vất vả. Parisa lại muốn bán nó để tìm một cuộc sống khác. Một người đang cố xây dựng. Người còn lại chỉ muốn rời xa. Mảnh đất ngoài kia vẫn nằm yên. Nhưng trong chính căn nhà ấy, sự bình yên dường như đang ngày càng xa hơn. Bởi đôi khi, điều khó xây dựng nhất không phải là một căn nhà bằng gạch và xi măng, mà là một mái ấm nơi tất cả những người bên trong đều thật lòng muốn ở lại.